Bữa nay em đi làm show luôn nha bà con. Thật ra là bữa nay có tiệc kỳ cơm của bà ngoại nên là đẩy đồ lên xài luôn. Đó thì với cái không gian cỡ này ha, thì một cái hoa tiễn cái súp cũng đáp ứng được rồi. Đó thì dàn máy hôm nay là em sử dụng cái con Mid Philips F69 nè, rồi van FD68, và đây là một cái men mẫu nha. Đây là men mẫu, men này thì 1300W, con này thì truyền đến sub, nhưng mà em cho nó sử dụng full luôn để mình test thử coi nó như thế nào. Thì thường thường là men mẫu của em về test đa cấu hình lắm nha mọi người, cho anh em kỹ thuật test nè, anh em làm show thực tế nè, rồi anh em đại lý này kia rất là test qua rất là nhiều lần nha, thì đó mới quyết định là cho làm hay không nha. Rồi hôm nay làm show luôn bà con ơi.